Kênh Sobi Creative chuyên chia sẻ kiến thức về Photoshop, edit video trên Premiere, After Effects và hơn nữa là về 3D, công cụ AI phục vụ cho làm hình ảnh và video. Hãy bấm đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích mình chia sẻ sắp tới nhé. Cách để chuyển từ một hình ảnh thông thường sang một hình ảnh nghệ thuật với ánh sáng kép và chỉ sử dụng 2 layer trong Photoshop thôi như thế nào? Thì với cái hiệu ứng này bạn có thể làm rất là đơn giản và nhanh chóng. Mặc dù bạn không cần giỏi Photoshop, bạn vẫn có thể làm được hiệu ứng này. Hãy xem hết video này để theo dõi mình đã làm như thế nào nhé. Và ở đây thì mình đã chuẩn bị sẵn một tấm ảnh của một cô gái, một bức ảnh chân dung như thế này đây. Thì bây giờ mình sẽ dùng cái layer thứ nhất, đó là mình sẽ vào một adjustment layer và mình sẽ tạo một cái solid color ở đây. Ở đây mình có thể chọn bất kỳ một cái màu nào mà bạn mong muốn để mình hòa vào bức ảnh này, và mình vẫn có thể thay đổi sau này nhé. Ở đây ví dụ như mình sẽ chọn một cái màu đỏ như thế này đây. Mình sẽ chọn màu đỏ, ok. Thì lúc này nó sẽ tạo một cái solid màu đỏ, và bạn muốn nhìn thấy cái màu nó áp vào cái layer bên dưới thì bạn cần chuyển cái mode này và chuyển thành là color. Khi bạn chuyển thành color thì bạn thấy hiệu ứng đã được áp màu đỏ vào trong hình ảnh bức chân dung này rồi. Mình sẽ sử dụng cái tính năng layer mask của nó. Thì layer mask, nếu như bạn đã xem những video trước của mình thì hiểu đây, layer mask là chúng ta dùng để giới hạn những cái hiệu ứng vào một cái vị trí nào đó trên bức ảnh. Ví dụ ở đây mình muốn giới hạn cái vị trí vùng bên phải có màu đỏ thôi. Ok, và ở đây thì mình sẽ sử dụng Gradient Tool nha. Gradient Tool thì nó sẽ chuyển từ vùng màu này sang vùng màu khác, và mình muốn cho cái vùng ánh sáng nửa mặt của cô gái này màu đỏ thì mình sẽ kéo từ vùng này. Và các bạn nhìn thấy khi mà mình kéo thì một nửa vùng nó sẽ còn màu đỏ và nửa vùng thì nó sẽ không còn hiệu ứng màu đỏ nữa. Thì mình sẽ kéo đến một cái vị trí phù hợp. Ok, và tiếp theo mình cũng sẽ tạo thêm một cái layer thứ hai, đó là cũng là cái solid color luôn. Đây mình sẽ tạo thêm một cái solid nữa, và ở đây mình sẽ chọn một cái tông màu khác nha. Ví dụ như ở đây mình sẽ chọn là cái tông màu xanh này chẳng hạn. Ok, và mình vẫn sẽ chọn cái mode như lúc nãy, đó là color. Ở đây cái mode color này nó có nghĩa là gì các bạn? Cái mode color này có nghĩa là chúng ta chỉ áp cái màu sắc vào trong cái layer này thôi, và chúng ta sẽ không bàn đến cái vấn đề là về ánh sáng hay là cái độ saturation, tức là cái độ đậm hay độ nhạt của màu đó như thế nào. Tức là chúng ta chỉ lấy mỗi cái phần color của cái màu xanh này thôi. Thì ở đây mình vẫn tiếp tục, mình sẽ nhấp vào cái layer mask phía bên phải này, và mình sẽ sử dụng cái Gradient Tool, và mình cũng sẽ quét như thế này. Thì bây giờ bạn thấy chúng ta đã có được hai cái vùng màu, một bên màu đỏ và một bên là màu xanh rồi nhé. Nhưng mà ở đây bạn để ý là cái phần màu đỏ bạn thấy nó khá là sắc nét và nó khá là mạnh, đúng không? Thì bây giờ mình để giảm được cái vùng màu đỏ ở đây thì chúng ta sẽ nhấp đúp vào phía bên phải này, nhấp đúp vào phía bên phải, hoặc để cho chúng ta mở cái layer style ra, hoặc một cách khác đó là chúng ta sẽ nhấp chuột phải và chọn là blending option thì nó vẫn ra cái bảng này nha. Và tiếp theo bạn nhìn ở đây cái mục blend if nè, cái mục underlying layer. Nếu như bây giờ tôi kéo cái vùng tối nè, cái vùng tối của cái layer nằm ở bên dưới, tức là cái bức ảnh ấy, cái vùng tối của bức ảnh đấy, những vùng nào có màu tối khi mà tôi kéo thì tự động nó sẽ loại bỏ cái vùng mà hiệu ứng màu đỏ được áp vào. Thì bây giờ tôi kéo đến vị trí này, nhưng mà nó khá là gắt cho nên tôi sẽ giữ Alt và tôi click vào đây để tạo ra hai cái đường biên này. Thì lúc này khi bạn kéo bạn sẽ cảm thấy cái vùng màu đỏ nó khá là mượt hơn, đúng không? Nó nhẹ nhàng hơn một tí, và tôi chỉ kéo đến một vị trí phù hợp thôi. Và cái phần màu trắng thì cũng như vậy nhé, nó sẽ tác động vào những cái vùng highlight, tức là những vùng sáng ở trên bức ảnh này. Tôi giữ Alt click vào và tôi cũng sẽ kéo ra. Ok, bây giờ mình sẽ nhấp vào ok. Và tương tự như vậy với cái vùng ánh sáng màu xanh cũng giống như vậy nha. Tôi sẽ nhấp đúp vào đây, và một underlying layer, một vùng shadow bên trái nè, tôi sẽ giữ Alt và click vào đây, và tôi sẽ tách hai cái thanh này ra. Thì lúc này khi mà tôi tách ra thì bạn thấy cái vùng ánh sáng nó đã nó mờ hơn, nó nhẹ nhàng, nó smooth hơn rồi. Và mình sẽ chỉnh đến một cái mức độ phù hợp nhé. Ok. Tiếp theo cái vùng màu đỏ bạn có thể tùy chỉnh là mình có thể giảm opacity nếu như mình muốn. Nếu như bạn cảm thấy là cái vùng màu đỏ nó quá sắc nét đi, mình giảm. Ví dụ như ở đây mình thấy là tầm khoảng 70% cũng ok, cũng được nhé.
Ngoài ra mình sẽ chia sẻ cho bạn thêm một cái mẹo nhỏ nữa. Ví dụ như ở đây bạn muốn cái vùng ánh sáng màu đỏ nó mạnh hơn, nó nằm ở giữa cái vùng mặt và cái vùng khóe của cái lỗ mũi nè, thì mình có thể nhấp vào cái layer mask của cái solid màu đỏ này, và chúng ta sẽ sử dụng cái công cụ đó là brush tool. Bạn giữ Alt, giữ chuột phải và chúng ta kéo sang phải sang trái để chúng ta tùy chỉnh cái size của brush này nhé. Và bây giờ ở đây mình sẽ chỉnh cái flow này thấp thôi, ví dụ như tầm khoảng 5%. Cái flow này nếu bạn để càng thấp thì bạn có thể tô nhiều lần vào trong cái vùng này thì nó sẽ không bị đỏ quá nhiều. Ví dụ như mình để flow là 100 này, mình tô thì nó sẽ rất là đỏ, đúng không? Mình sẽ Ctrl Z là quay lại, mình chỉ tô ở mức là tầm khoảng 5% hoặc là 10% thôi. Ví dụ ở đây mình để là 10% đi. Rồi bây giờ mình sẽ tô vào cái vùng này. Đấy. Những cái vùng nào mà mình muốn cái sắc độ đỏ nó mạnh hơn thì mình sẽ tô vào vùng này. Thì cái cách này sẽ giúp cho mình có thể tùy chỉnh được những cái vùng màu, những cái vùng ánh sáng mà chúng ta muốn. Ví dụ phần tóc này mình muốn nó là màu xanh, vậy thì mình có thể vào cái layer mask và mình sẽ bấm chữ X là để chuyển đổi cái vùng màu đen. Màu đen tức là chúng ta sẽ xóa bỏ cái hiệu ứng đó, còn màu trắng là chúng ta sẽ lấy cái hiệu ứng đó. Ví dụ ở đây màu đỏ mình không muốn cái hiệu ứng màu đỏ nó nằm ở vùng tóc này, mình sẽ chuyển thành màu đen và mình sẽ xóa vào cái layer mask của cái vùng màu đỏ này. Đây. Và khi mà mình xóa thì bạn xem đây, cái vùng ánh sáng màu xanh lúc này nó sẽ xuất hiện. Ngoài ra thì nếu như bạn muốn thay đổi bất kỳ một màu sắc nào đó, bạn chỉ cần nhấp đúp vào cái vùng màu ở đây và bạn có thể kéo và chúng ta sẽ thấy cái màu sắc nó sẽ thay đổi theo cái ý muốn của bạn nhé. Ví dụ ở đây mình sẽ chuyển thành tông màu tím này, còn bên dưới này mình sẽ chuyển thành tông màu vàng như chẳng hạn. Mình có thể nhấp đúp vào đây và mình vào cái mục saturation nè. Mình thấy cái màu tím này nó khá là đậm, đúng không? Mình có thể giảm cái màu tím. Mình vào cái mục saturation để giảm cái độ đậm của cái màu tím này. Thì lúc này khi bạn giảm thì bạn thấy cái ánh màu tím nó sẽ tạo ra nó ánh hơi hơi thôi, thì nó sẽ hợp với bức ảnh này hơn và cũng sẽ đẹp hơn nhé. Hoặc một cách khác là bạn có thể giảm cái opacity này xuống một tí, cũng giống như cái color fill đây. Ở đây mình để 70% này, thì ở đây mình cũng để tầm khoảng 70%. Ok, thì cái bức ảnh của bạn bây giờ đây là trước nè và đây là sau. Đây là cách để chúng ta có thể đổi màu của bức ảnh nghệ thuật hơn, với cái hiệu ứng là dual line, hiệu ứng kép ánh sáng nha các bạn. Như vậy thì chỉ với 2 layer rất là đơn giản, mình đã hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta có thể tạo hiệu ứng dual line, ánh sáng kép, tạo ảnh chân dung nghệ thuật trong Photoshop nhé. Nhìn cũng rất là chuyên nghiệp, đúng không các bạn? Vậy thì hãy làm ngay cho mình một cái tấm ảnh nghệ thuật sau khi mà các bạn học xong bài học ngày hôm nay nhé. Đừng quên bấm đăng ký kênh sẽ đi người để theo dõi những cái kiến thức hữu ích về Photoshop, edit video và 3D mình chia sẻ sắp tới nhé. Bình luận bên dưới nếu như bạn có bất kỳ câu hỏi nào. Like và chia sẻ video này nếu bạn cảm thấy hữu ích nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nhé.